Rồi, thật ra thì cái vấn đề đề tài của em thì nó không hề khó, nó chỉ khó nhất là cái khâu phần viết báo cáo ấy, tại vì là những cái công thức toán học là mình bắt buộc phải đánh bằng tay, nó thật ra nó rất là lâu. Còn em có thể search trên mạng là cái đề tài của em thì nó đã triển khai rất là lâu nay rồi đúng không? Có rất là nhiều tài liệu tham khảo đúng không ạ? Trên mạng có rất nhiều. Tuy nhiên để kiếm được một cái thực nghiệm thì em có thể search là em chưa thể tìm được một cái thực nghiệm nào nó chính thống. Đấy, em có thể kiểm tra trên mạng thì nó rất là chuẩn chỉ thôi đúng không ạ? Rồi ok, thì nói qua về cái lại phần báo cáo của em. Thứ nhất là nghiên cứu hệ mật dựa trên đường cong elliptic và ứng dụng. Thứ nhất là về phần báo cáo của em. Thì về phần chương 1, chương 2 thì ở đây thì đồ án của em hiện tại đang dừng lại ở 54 trang và anh sẽ bổ sung tiếp vào phần chương 3. Phần chương 3 thì mình chưa có viết xong, nhưng mà thực nghiệm thì đã xong rồi. Thì cái này em hoàn toàn yên tâm. Chỉ có việc là chụp màn hình lại và đưa vào phần thực nghiệm là xong. Còn phần chương 1, chương 2 nội dung đã hoàn thành. Và anh cũng trình bày luôn là chương 1, chương 2 mình lấy trên tài liệu tham khảo chính thống là được một cái luận văn tốt nghiệp, và trên mạng có rất là nhiều. Đây em có thể thấy là những cái công thức toán học này thì bắt buộc là mình phải đánh bằng tay chứ không ai đi copy được em nhé, đúng không? Nó rất là lâu. Đây ví dụ như em có thể thấy là anh thật ra thì anh cũng không giữ cái đồ án đó làm gì cả, tại vì là đánh công thức nó chưa xong. Đây em có thể thấy là những cái công thức toán học này mình phải viết bằng tay và sử dụng phần mềm. Đó, đây, đó phải sử dụng phần mềm như thế này thì mới được sử dụng, còn không là không thể đánh được. Đấy, em cứ về em tham khảo nhé, chứ anh không copy công thức toán học, không copy được, được chưa? Đây anh sẽ cung cấp cho em về cái tài liệu tham khảo. Thứ nhất là một cái luận văn tốt nghiệp của người ta là nghiên cứu, tìm hiểu và trình bày chữ ký số ở trên đường cong elliptic và ứng dụng cái này trong hệ thống cổ phiếu điện tử và hệ thống tiền điện tử, đúng không? Thấy màn hình của mình chưa? Rồi, đợi một chút. Đó thì có thể xem qua thì cái này người ta thì chưa có ứng dụng. Rồi anh cũng xem rồi, hầu như là chưa báo cáo là có thực nghiệm thực tiễn cả đấy nhá. Một cái văn bản chính thống thì anh xem cái phần chương 4 nội dung này thì em có thể mở lên xem. Tí này sẽ cung cấp lại phần chương 4 của người ta cũng chưa có một cái thực nghiệm cụ thể, và bắt buộc cái này thì mình phải suy nghĩ ra và mình viết thực nghiệm. Đó em này thấy là ứng dụng trong cổ phiếu điện tử đúng không? Phần thực nghiệm người ta này là chỉ có trình bày lý thuyết, được chưa? Không có thực nghiệm đúng không? Là xong. Đó, được chưa? Còn báo cáo của mình và demo mình là gì? Là hơn hẳn người ta được cái là mình học nhiều hơn, làm nhiều hơn, có kiến thức chuyên ngành thì mình có thực nghiệm chứ không phải là ghi nội dung lý thuyết. Còn nội dung chương 1 và chương 2 thì anh đã lấy nội dung của cái thằng này. Ví dụ là chương 1 của thằng này thì không lấy, nhưng mà chương 2 và chương 3 thì anh dựa trên nội dung của thằng này anh viết lại báo cáo của em, rồi trình bày cụ thể rõ ràng và chi tiết. Đó, không có em lại bảo là anh không trích dẫn nguồn đàng hoàng, và tất nhiên anh phải có trích dẫn nguồn đàng hoàng thì thầy giáo thì mới nghiệm thu được, đúng không? Em có thể search trên mạng thì em thấy những cái rất là nhiều tài liệu, mình có thể copy phần chương 1, chương 2 vào thôi. Còn phần chương 3 thực nghiệm thì chắc chắn là chưa có. Cái này chắc là em cùng kỷ niệm rồi đúng không? Đúng ạ. Đó, bắt buộc là những cái công thức toán học mà mình phải đánh máy bằng tay nên nó rất là lâu. Đó. Nói chung là cái khâu đoán của em thì nó không khó, tại vì là anh cũng đã có nghiên cứu và có sản phẩm rồi. Tuy nhiên khó nhất là cái phần mà viết báo cáo mà đánh những cái công thức toán học như thế này nó rất là lâu. Đó. Nói chung là hai bạn ngồi viết báo cáo của em thì đến bây giờ nó cũng chưa hoàn thiện. Có những cái phần anh thấy các bạn đánh nó đang sai, ví dụ như đấy, những cái phần này trên đây đánh thì nó ok rồi, còn những cái bên dưới là ví dụ có những các bạn đánh nó đang còn chưa chuẩn chỉ. Đây, ví dụ em có thấy là nó đang lệch đây này, được chưa? Nên mình đang bảo các bạn là lập tức là tinh chỉnh lại chứ không để những cái công thức này nó rối lên như vậy. Và còn về sơ lược thì cũng đã hoàn thiện hết rồi. Và bây giờ anh sẽ trình bày cho mình cái phần thực nghiệm của em, được chưa? Bây giờ anh sẽ nói về phần thực nghiệm nhé. Phần thực nghiệm của em về phần phát biểu bài toán ở đây mình sẽ ký số, đúng không? Ứng dụng chữ ký số. Chữ ký số là gì thì em có thể lên trên mạng em có thể đọc qua một chút nội dung tài liệu tham khảo thì nó có rất là nhiều. Thì đây anh là trình bày phần demo luôn. Đầu tiên thì em sẽ cần tìm hiểu cho anh. Thứ nhất là chạy trên môi trường Colab. Cái công nghệ và công cụ sử dụng đây nhé, anh đừng để anh cố tình để trống để nói qua. Ví dụ phần 3.1.2 ở đây công nghệ và công cụ sử dụng. Ở đây mình sẽ bằng lập trình, bằng ngôn ngữ lập trình, bằng Python em nhé, được chưa? Ngôn ngữ Python nhá, ngôn ngữ rất là dễ học, được không nhỉ? Nhớ. Và tí này sẽ chỉ cho em cái cách mẹo mà mình có thể đọc từng cái đoạn số code, nếu không hiểu ấy có thể đọc từng cái dòng code được. Còn đó một cái mẹo rất là hay. Còn mục 3.3.2 là công nghệ công cụ sử dụng, ở đây sẽ sử dụng là Google Colab. Đã nghe qua cụm từ này chưa? Em cũng chưa nghe qua. Rồi ok, cái Colab thì anh cũng giải thích rất là đơn giản thôi. Nó giống như những cái idea khác, ví dụ như là Visual Studio này, PyCharm này, Sublime Text này, đúng không? Những idea mình nghe qua rồi đúng không? Vâng. Thì nó giống như là bình thường nói Google Colab nó là một cái idea mà mình viết trực tiếp ở trên Google. Vâng. Hiểu không? Rồi ok, chắc là nói qua thế này thì không cần phải trình bày về phần lý thuyết của Colab nữa nhé. Đây gọi là cái, nói chung là cái idea, cái môi trường mà mình code ấy, được chưa?
Đó, công nghệ và công cụ sử dụng mình có hai cái đấy thôi. Tiếp theo là về phần chạy ứng dụng rất là đơn giản. Em tí là tất nhiên là em phải thực hiện lại rồi, ở đây thì anh không thực hiện lại, tí này sẽ hướng dẫn em thực hiện lại từ đầu và clone cái git của anh về, cái sủa của anh về, được chưa? Dạ vâng, thế ngày tí anh hướng dẫn lại em sẽ không biết làm. Rồi, ok. Thứ nhất là bây giờ mình sẽ triển khai về cái phần source code của em. Đề tài này thì nó tập trung vào nghiên cứu hệ mật, lý thuyết là nhiều. Đó, những cái đề tài mật mã thì nó rất là nặng cái công thức toán học, nói đi nói lại cứ liên quan đến mật mã là rất là nặng về tính toán, được chưa? Tuy nhiên mình sử dụng được cái thằng Colab này, sử dụng được Python thì mình có một cái lợi thế là mình sẽ kéo những cái thư viện nó vào mình sử dụng luôn và không cần ghi những cái công thức cụ thể, đúng không ạ? Đó. Đầu tiên là ở đây anh đang chạy trên Colab. Đầu tiên thì anh sẽ cái gì info, nói qua một chút nhé. Ở đây thì mình tập trung vào sử dụng sơ đồ đây, sơ đồ chữ ký số SCD RAM nhé, được chưa? Rồi, ok, cái này rất là quan trọng này, phải học lý thuyết. Anh nhắm vào một chat sơ đồ chữ ký số SCD RAM, ở đây thì anh sử dụng cái này, và cái này trên mạng thì nó có rất là nhiều sơ đồ chữ ký số này. Đó, em để thấy trên mạng đúng không? Đó, sở cái này ra rất nhiều và tài liệu rất là nhiều, và thậm chí tài liệu trên mạng họ chỉ là nói lý thuyết thôi chứ không ai có phần thực nghiệm đây cả. Đó, em có thể kiểm nghiệm lại những cái nội dung mà mình đã trình bày. Đó, trên mạng thì rất là nhiều, được chưa? Còn cái việc bây giờ là mình làm sao áp dụng những cái công thức toán học, cái lý thuyết mình làm sản phẩm của mình. Rồi, đầu tiên là mình sẽ sử dụng là cài đặt SCD ra, đúng không? Cô đang nghe mình nói không nhỉ? Vâng, em vẫn đang nghe này. Rồi, ok. Anh cứ nói. Đó, không có lại biểu là cái SCD ra là gì? Bit install có nghĩa là cài đặt em nhé, cài đặt, được chưa? Cài đặt thư viện, được chưa? Rồi, ok. Ở đây thì anh cũng có commit, anh làm đến đâu thì có commit đầy đủ bằng tiếng Việt đến đấy để cho em dễ đọc. Ví dụ là nhập các thư viện cần thiết là import SCD ra và import haplist, được chưa? Hàm haplist, được chưa? Chức năng tạo khóa đây, được chưa? Chức năng tạo chữ ký số, chức năng tạo khóa SCD ra này. Cái này là chức năng kiểm tra chứ không phải chức năng đấy, làm rồi nhưng mà kiểm tra còn sai, chức năng kiểm tra nhé. Ở trên những cái phần này đây anh sẽ nói qua. Đầu tiên là mình sẽ triển khai ứng dụng chữ ký số này. Thứ nhất là tạo khóa. Trước khi tạo khóa được thì mình sẽ cần phải nhập các thư viện thích vào, được không ạ? Sau rồi mình sẽ chức năng tạo khóa là cái phần này thì tất nhiên là anh sẽ phải trình bày ở trong phần báo cáo của em rồi. Đây, ví dụ anh sẽ copy đoạn này vào trong phần báo cáo, được chưa? Xong rồi anh sẽ giải thích qua về phần suộc. Thứ hai là chức năng kiểm tra chữ ký số nhé, mình sẽ trình bày phần báo cáo như vậy nhé, đúng không? Chức năng kiểm tra chữ ký số thì nó sẽ có hàm như thế này, sử dụng khóa SHA 256 để mã hóa encode, được chưa? Em nhìn cái đoạn code này cho em có hiểu gì không? Em không. Rồi, ok, thì rất là may mắn thì trên thằng Colab này nó có một Google mới đây thôi nhá, nó tích hợp thằng Colab AI. Thì bây giờ anh hướng dẫn em cái mẹo tương tự như các bạn thôi, ví dụ như một đoạn code nào không hiểu thì ngay ở trên màn hình của mình đây có một cái thằng Colab AI, được chưa? Em bấm vào giúp anh thì nó cũng tương tự như cái em sử dụng ChatGPT hay các thứ thôi, nhưng mà anh không khuyến nghị sử dụng ChatGPT tại vì là ChatGPT code nó lớn lắm, được chưa? Rồi, ok. Đó, bây giờ ví dụ như em không hiểu đoạn này, em copy đoạn này vào giúp anh, em bảo là giải thích giúp mình đoạn code này, được chưa? Đó, bấm vào giúp anh thì nó sẽ giải thích cho em. Nếu mà tiếng Anh đọc không hiểu thì có tiếng Việt, nó rất là đơn giản, đúng không? Cái này thì ok rồi, đúng không ạ? Đấy, tạo một cặp khóa chữ ký số này trên đường cong ellipse này, được chưa? Khóa riêng được sử dụng để ký tin nhắn và khóa chung để sử dụng để xác minh chữ ký, được chưa? Nó rất là rõ ràng, đúng không ạ? Và tất nhiên là anh sẽ sử dụng cái này để đưa vào phần báo cáo của em, được chưa? Rồi, hoặc là nếu mà em không hiểu thì em sử dụng cái này, đây là anh chỉ mẹo, mọi thứ mình làm đều công khai và minh bạch và đều có nguồn gốc cụ thể chứ không phải là tự biện, được chưa? Rồi, ok, chức năng kiểm tra tương tự thôi nhé, ví dụ như là những cái này thì ok chưa? Rồi, bây giờ là mình sẽ tạo một cái cặp khóa, một cái key, được chưa? Trên đây là nội dung lý thuyết mà mình sẽ đưa ra một cái ví dụ cụ thể, ví dụ là nó sẽ ký một cái đoạn tạo chữ ký số cho một đoạn văn bản và xác minh cái chữ ký số đấy. Ví dụ ở đây là anh ký một cái dòng tin nhắn tên là Đức Nam đẹp trai, được chưa? Xong rồi mình sẽ làm gì? Ký, đúng không? Nhớ là khi mà tạo chữ ký số thì luôn luôn phải nhớ đến là khóa chính và khóa phụ nhá. Đã nhắc đến chữ ký số này, luôn luôn nhớ đến chữ khóa chính, khóa riêng tư này, và khóa công khai. Đó, khóa riêng tư và công khai là gì? Lên mạng nó cũng có trình bày lý thuyết, nhớ được chưa? Nhớ vậy thôi. Thật ra thì cái này em nhớ để em có thể là báo cáo và tạo trước mắt là đối phó được với các thầy để qua đồ án, chứ nếu mà với sâu hơn thì chắc có khi là em cũng không rõ đâu, được chưa? Cái hệ mật thì các thầy nghiên cứu cả vài chục năm mới ra thôi,
được chưa? Sau khi mình ký và mình kiểm tra chữ ký số xong thì mình sẽ gì output là đầu ra đúng không, print in mà in ra này đúng không, mình sẽ in ra. Đây là một cái mã key, private key đúng không, được chưa? Mã hóa private key, public key. Private key là chi nhỉ, khóa riêng tư, public key là khóa công khai đúng không? Rồi mình sẽ ký là gì, ký đây, ký thông tin đây. Để cho bây giờ sẽ chạy lại từ đầu nhá, anh sẽ chạy lại từ đầu. Đầu tiên là phải chạy, em phải chạy tuần tự từ trên xuống dưới, nếu mà em ký một cái bước nào thì nó sẽ không hoạt động được đâu. Đầu tiên là anh sẽ chạy này, đó, máy nó sẽ, ví dụ em chỉ cần nhập sai code thôi thì nó sẽ không chạy rồi. Đây nhá, anh sẽ chạy lại từ đầu nhá. Ví dụ như cái hàm này, ví dụ như mà anh, nếu mà anh có làm sai chữ B thì chẳng hạn, anh nhập vào thì nó sẽ báo lỗi luôn đúng không? Đó thì bây giờ nhiệm vụ nó giống như em đã sử dụng Linux bao giờ chưa? Dạ em cũng sử dụng rồi, sử dụng chung hai kia rồi. Rồi đúng không? Em hay cùng nhóm. Đấy, nếu mà sử dụng Linux đấy, sai một câu lệnh thì chắc chắn không được. Đúng không ạ? Nó tương tự như mình chạy lệnh ở trên Colab thôi. Nếu mà sai thì không được, hoặc là cái việc mà mình áp dụng cái việc vấn đề kho máy tính này vào thì nó dữ liệu nó bị sai. Thì chứng tỏ là mình làm không đúng. Còn nếu mà code đúng, code chuẩn thì nó mới chạy được. Đúng không ạ? Rồi anh sẽ chạy lại tiếp tục này. Thì chắc chắn là code của mình ok rồi thì nó mới chạy. Ví dụ anh chỉ thiếu chữ E thôi chẳng hạn, đúng không? Đây, return cái này. Ví dụ mình thiếu một cái hàm thôi. SHA chức năng design. Ví dụ mình thiếu một cái hàm này thì chắc chắn thì nó sẽ báo lỗi rồi, đúng không? Đấy, thì mình phải thêm cái hàm vào. Đó. Xong rồi anh sẽ ký số và chạy. Đây. Sorry, chạy lại từ đầu. Nó báo lỗi verify public. Hôm nay mới chạy được. Đợi anh kiểm tra lại nhé. Giải thích lỗi rồi. Đây nó có rất là hay này. Ví dụ khi chạy xong thì nó sẽ có giải thích lỗi và mình debug được nhé. It as a sky. Việt Nam sai. Kiểm tra chữ ký số. Ok, thiếu một cái hàm verify, xác minh chữ ký số nữa. Đây, có một cái hàm này. Sorry mà nãy mình quên, mình chưa tìm này vào đây. Rồi mình sẽ chạy lại. Private key, public keys. Ok. Ok chưa ạ? Đấy, thì chắc chắn là được, tại vì là khi mà giải thích lỗi thì nó có giải thích lỗi đây và mình nhìn theo và mình giải thích lại. Tại vì là anh chưa có cái hàm verify này, được chưa? Đúng không? Verify single tour này, được chưa? Đó. Ok chưa? Đấy. Nó một cái ứng dụng rất là hay của AI thôi. Ví dụ Đức Nam này cho anh có thể thay là Đức Nam đồ án tốt nghiệp, đúng không? Mình chạy lại cái Mercy này quay có đúng không nhá? Chắc chắn thì public key và mọi thứ nó đều thay đổi. Bây giờ anh chạy lại, đúng không? Em là thấy nó thay đổi chưa? Rồi ok. Tương tự đây là cái nội dung lý thuyết nền tảng là mình áp dụng với một cái đoạn tin nhắn thôi. Đây là chỉ một cái nội dung rồi. Bây giờ ví dụ như là thường là chữ ký số thì người ta ký bằng cái file văn bản đúng không? Đúng không? Chuẩn chưa? Ký số người ta ký mà bây giờ mình phải hướng tới cái việc là áp dụng cái này vào một cái file văn bản PDF. Đúng không? Rồi bây giờ nhiệm vụ của mình là mình sẽ tiến hành triển khai thực nghiệm ở trên một cái file PDF nữa. Thì bây giờ thì muốn triển khai được trên PDF thì mình phải kết nối tới thằng driver và anh đưa cái tài liệu tham khảo chữ ký số này lên. Được chưa? Rồi anh đưa lên driver. Anh đưa lên driver và anh gọi thư viện Colab ra, import file vào. Được chưa? Kết nối tới driver đây. Được chưa? Đây là một cái dòng lệnh để kết nối tới driver. Nếu mà không có đoạn này thì em sẽ không lấy được đường dẫn đâu. Ví dụ của Elastic của Nam đây. Được chưa? Mình chạy. Sau rồi anh sẽ lấy cái tài liệu tham khảo này, đúng không? Tài liệu tham khảo chữ ký số. Đây. Đường dẫn file anh có commit đầy đủ nhá. Được chưa? Anh sẽ chạy lại cái file này. Hoặc tương tự nhé, bây giờ là mới anh tạo một cái file mới lên đi để xem có cái file PDF nào không. Tạo một cái file mới cho nó xem nhá. Đây, ví dụ là anh lấy một cái đồ án của trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng nhé. Được chưa? Lấy một cái trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng vào, kéo lên. Nhiệm vụ của anh là đưa từ file vào driver thôi, rất là đơn giản, đúng không ạ? Rồi, sau khi đưa xong thì bây giờ anh sẽ load lại driver. Load lại. Ok chưa? Thì nó đã xuất hiện file đây. Thì nhiệm vụ của anh là gì? Sao chép đường dẫn. Được không ạ? Sao chép đường dẫn và đưa vào cái file này. Trên máy của mỗi người là một khác nhé, chứ không phải là bắt buộc là phải cái đường dẫn này đâu. Ví dụ máy của em là khác và máy của anh là khác đấy. Được chưa? Chứ không hề giống nhau đâu. Ví dụ như em chỉ cần thay đổi cái tên này thôi là đường dẫn nó khác nhau rồi, chứ đừng nói gì đến cái việc mà driver nó khác nhau nữa. Được chưa? Rồi ok, bây giờ mình chạy chương trình. Đó. Chạy chương trình thì đây đoạn code này đầu tiên là nó đọc cái file này, xong rồi mở cái file này ra.
đúng không? Vâng. Đó, tại vì anh làm anh hiểu là mình đang thực hiện cái gì, còn nếu không hiểu thì đó mình lại quay lại copy cái đoạn này và paste vào đây, ok không? Vâng. Rồi Vâng. xong rồi mình xài gì, chức năng tạo khóa ESCD ra, đúng không? Tương tự thôi, chức năng ký và chức năng xác minh. Đây là ba cái hàm quan trọng nhất của cái thằng lược đồ trừ ký số này, Vâng. nhớ. Đấy, ví dụ trên mạng thì có thể sơ đồ cho code Python chẳng hạn, và mình tin chắc là nó chẳng có đâu. Đây, đúng không? Đây là tài liệu tham khảo nhé, đây người ta cung cấp cho mình này, cũng không hề có chuộc đâu em ạ, được chưa? Đây, và nếu mà có chuộc thì họ sẽ cung cấp ở dưới dạng căn bản đây, đây nha, như trên công toán học thôi, đúng không? Đây, ví dụ như người ta cung cấp cho mình một cái đoạn chuộc thế này, đây là người ta viết bằng ngôn ngữ gì ạ? Java, đúng không? Đúng không? Đấy, họ chỉ có trình bày như thế này thôi, được chưa? Đó, đúng không? Rồi, ok. Thì tương tự còn lại thì anh chạy như này, chức năng tạo khóa này, xong rồi chức năng ký này và chức năng xác minh, đúng không? Nhập bấm lại này. Xong bây giờ nhiệm vụ của anh là gì? Sau khi tạo xong thì dựa trên cái nội dung anh vừa triển khai trên, thì bây giờ là sau khi tạo chữ ký xong này, ký số xong rồi xác minh chữ ký số này, mình làm gì em nhỉ? Ừ? Làm gì nữa? In ra chứ, phải in thông tin, đúng không? Giống như trên đây thôi, đầu tiên là mình bỏ qua nhập cái thư viện cần thiết này, ví dụ như là ở đây người ta là kiểm tra trên một cái đoạn tin nhắn thì người ta sẽ tạo chữ ký số, người ta ký, người ta xác minh và người ta đưa ra output, đúng không? Người ta đưa ra những cái khóa này này, thì mình thực hiện tương tự ở trên một cái dự án nó lớn hơn, đúng không? Thì mình cũng thực hiện tương tự thôi. Đầu tiên là đọc file, có nghĩa là đọc tin nhắn này, xong rồi tạo khóa cho đoạn file, tương tự là tạo khóa cho đoạn tin nhắn, đúng không? Xong rồi làm gì nữa? Ký và xác minh, được chưa? Xong rồi mình sẽ in kết quả ra, ví dụ như đoạn kết quả này mình sẽ in là anh sẽ viết code là gì, tương tự trên đây thôi này. Đầu tiên viết code là gì? Print, đúng không? Copy vào. Copy lại đúng không ạ? Dạ vâng. Copy lại là được anh. Không copy lại sao được, mình phải xem chứ. Ví dụ như ở đây là đây, ví dụ cái này, đúng không? Mình sẽ in ra này, và những cái file lớn ấy thì em sẽ không xem được khóa công khai và khóa nữa đâu, mình sẽ in ra là chi nhỉ, ký số và xác minh chữ ký số, đúng không? Xem có đúng hay không thôi, đúng không? Nhưng mà code này là chuẩn chưa? Dạ, chuẩn rồi. Ở bên anh copy ở bên trên kia thì Mình chạy thôi, nếu mà chuẩn rồi thì chạy, được chưa? Thì nó là nhưng mà nó sai anh ấy. Nhưng mà nó sai ấy, là mình nó sai là mình hiển thị lên luôn này. nếu mà nó sai thì nó sẽ đưa ra này, xong mình chữ ký số sai. Đợi một chút nha, anh có anh có tin nhắn của được chưa? Đây là cái quá trình mà mình đang thực hiện một cái file, đúng không? Cô hiểu mình đang làm gì không nhỉ? Dạ vâng, em hiểu mà. Rồi, đúng không? Mà em vẫn đang thắc mắc ở một chỗ là cái đoạn cuối. Rồi. Anh copy code ra xong thì xóa hai cái dòng copy ấy, là tại sao lại xóa? Rồi giữ lại hai dòng như thế Đây nha, rồi ok. Đây, đúng không? Vâng. Thì anh bảo rồi, cái private key và public key mà. Nếu mà em muốn đọc nó cũng được hoặc không đọc nó cũng được, đúng không? Đây thôi. Nếu như mà file to nó sẽ không đọc được hai cái đấy gì ạ? File to thì nó vẫn đọc được, nhưng mà không nhất thiết phải đọc. Vì những cái file to ấy, đúng không? Anh hôm qua là anh chuyên xem một cái video rồi, đúng không? Những cái file to, đúng không? Những cái file to thì họ sẽ làm gì? Họ chỉ cần biết xác minh là cái văn bản này, rồi ok, đã xem rồi đúng không? Đây anh bật lại nhé, hoặc là anh có thể trình bày bật lại nhé. Những cái file to ấy, người ta chỉ quan tâm là em cái văn bản đấy nó có toàn vẹn hay không, nó trừ ký số nó có toàn vẹn hay không, chứ không ai quan tâm đến hai cái tham số này cả, được chưa? Đó, còn ở đây thì anh đang trình bày cho em để em hiểu cái private key và public key là gì trong những cái đoạn tin nhắn nhỏ. Đó, ví dụ như anh em nhắn em thấy trên Messenger hay trên Zalo nó có cái việc là mã hóa đầu cuối, mã hóa, đúng không? Thì nó là những cái đoạn tin nhắn anh em nhắn tin cho nhau thì nó sẽ được mã hóa dưới dạng như thế này và đưa ra private key và public key, chỉ có người dùng cuối mới có thể giải mã được, hiểu không? Đó là cái cơ chế mà Facebook họ đang sử dụng, là mã hóa đầu cuối. Quá trình mã hóa là ví dụ cái thằng ở giữa họ sẽ không bắt được, nếu mà bắt được thông tin thì bắt buộc hắn phải giải mã ra. Mà muốn giải mã là cái đoạn tin nhắn, ví dụ là Đức Nam đẹp trai, Đức Nam đồ án tốt nghiệp, thì hắn phải có gì, private key và public key thì mới giải mã ra cái đoạn tin nhắn anh em trao đổi thế này. Còn những cái file lớn thế này thì họ không quan tâm đến hai cái trường hợp này, đúng không? Đó, nếu mà em quan tâm thì anh cũng đã trình bày lại rồi, chỉ những cái file lớn thì họ chỉ quan tâm là ok, ông gửi cho Tùng một cái file, liệu dữ liệu trong cái file này có bị thay đổi hay không, đúng không? Ví dụ như là bị thay đổi thì nó sẽ xuất hiện cái trường hợp là thông tin không toàn vẹn. Thông tin không toàn vẹn thì trừ ký số nó không toàn vẹn rồi, đúng không? Rồi ok, được chưa?
Đó là cái vấn đề mà áp dụng chữ ký số vào văn bản nó như thế. Không, video đấy cũng trình bày rất là kỹ. Ví dụ những cái file lớn những cái file lớn đúng không? Đây, những cái file lớn thì họ chỉ xác minh là gì? Đây nhá, đúng không? Những cái file lớn như ví dụ như một cái bản luận văn này đúng không em? Thì họ quan tâm gì hai cái thằng GraphQL, PowerPK, họ chỉ quan tâm là ok, chữ ký số của tôi thì nó còn toàn vẹn hay không. Đây, kết quả này, tên chữ ký này, đúng không? Hợp lệ tại thời điểm kiểm tra này, được chưa? Chữ ký số của người hợp lệ tại thời điểm ký số này, thời gian của kiểm tra. Còn nếu ví dụ em chỉ cần thay đổi một cái nội dung ở trong một cái đoạn văn bản, đây ví dụ thay đổi, ví dụ anh tô lại màu đây nhá, anh tô lại màu của một cái đoạn văn bản thôi, đúng không? Chiêm ký video rồi đúng không? Anh chỉ cần thay đổi một màu sắc thôi, chứ đừng nói gì anh nói thay đổi đến nội dung. Thì trong khi mày ký số xong thì chắc chắn là nó sẽ xuất hiện cái thông tin như thế này. Đây. Không hợp lệ tại thời điểm kiểm tra, và chữ ký số của người ký số tại thời điểm ký số là không hợp lệ, được chưa? Đã bị thay đổi, tính toàn vẹn của dữ liệu này đã bị thay đổi. Đó là cái việc mà mình ký số của con mã những cái file lớn thì họ chỉ quan tâm là như vậy. Là họ chỉ quan tâm với nó có thay đổi hay không. Đúng rồi, trạng thái chữ ký số, họ chỉ quan tâm đến cái việc trạng thái chữ số là có hợp lệ hay không thôi. Chứ còn là nếu như mà nó thay đổi chỗ nào là không cần phải quan tâm gì. Không cần, chữ ký số là nó chỉ vậy thôi mà. Chữ ký số về đọc nội dung chỉ chữ ký số có tác dụng gì? Chữ là một dạng ký điện tử được tạo ra dựa trên các thông điệp dữ liệu sử dụng hệ thống mật mã nhé, đúng không? Không đối xứng. Chữ ký số tác dụng tương đương với chữ ký tay, thường được sử dụng để xác minh danh tính cá nhân thông qua các trường hợp ký văn bản hoặc tài liệu điện tử nhá, đúng không? Ký văn bản hoặc tài liệu điện tử. Được chưa? Công dụng của chữ ký số này, bằng chứng chống đối buổi trách nhiệm, đúng không? Vì nó giúp việc trao đổi dữ liệu nhanh chóng và đảm bảo tính pháp lý. Là chữ khi mà ký vào một cái văn bản ấy, nếu mà ví dụ ông A ký vào văn bản mà ông B, đấy nhá anh, thật ra thì cái vấn đề này nó liên quan tới vấn đề an toàn thông tin cơ. Nói nó đây, ví dụ như là cái tính xác minh chữ ký số thì mày hiểu thế này. Và ví dụ anh là anh A, được chưa? Anh có một cái tài liệu tham khảo là một, anh muốn gửi cho em là C, được chưa? Em tài liệu tham khảo khi anh gửi cho em vẫn nhận được một là một, đúng không? Nhưng mà khi mà ví dụ anh em đang hai anh em đang trao đổi nói chuyện với nhau thế này này, khi gửi qua Gmail chẳng hạn, vì có một ông B, ông là hacker, thằng B là hacker nhá, hack nhá, được chưa? Nó truy cập được vào cái file đấy và nó sửa đổi thông tin của file 1, đúng không? Nó sửa đổi thông tin này, nó sửa đổi thông tin. Nhưng mà đây anh là bình thường nhá, khi mà không có chữ ký số thì khi mà nó sửa đổi thông tin, ví dụ nó sửa file 1 này, sửa này, S1 này, thì ông C nhận được vẫn là file 1 mà không biết là cái file đấy đã bị thay đổi nội dung hay chưa, hiểu không? Còn khi mà anh đã ký này, ví dụ anh đã ký là một sao, anh gửi tới em nhưng mà bị ông B hack được, ông B chỉ cần thay đổi thành một chấm sao, đúng không? Thì khi mà ông C nhận được một chấm sao thì ông C ông nó biết được là tài liệu, ông C ông nó sẽ nhận một văn bản là một chấm sao, nhưng mà khi mà xác minh chữ ký số ấy thì người ta biết là chữ ký số này đã bị thay đổi và đã có người thay đổi cái nội dung ở trên đường truyền. Đó là cái tác dụng của chữ ký số, là việc mà mình ký số văn bản nó như thế và ứng dụng cái đường cong arithmetic vào. Còn nội dung lý thuyết thì nó rất là khó đúng không? Vâng, đây anh từ từ em hỏi một chút này thôi, em gần hiểu rồi. Rồi em cứ nói đi. Đây nhá, đây là ví dụ như là ông Nga này, ông ấy phải ký ở cái văn bản của ông ấy, ông ấy gửi cho ông C, ông C mới nhìn thấy đúng không? Còn nếu như ông A không ký thì là ông C có đi xác minh chữ ký số được không? Ông C vẫn xác, nếu mà ông A không ký, ông C không ký thì khi mà xác minh chữ ký số nó lại có thế này này. Anh trình bày sản phẩm luôn nhá. Nhưng mà đây là mình đang ứng dụng vào cái chữ ký số, còn nếu mà không ứng dụng vào chữ ký số ấy, nó có một cái hay thế này là nếu mà file không ký chữ ký số, nếu mà thông tin bị thay đổi ấy, thì ông C ông ấy cũng không biết là chữ ký số có bị thay đổi hay không, đúng không? Coi như là dữ liệu đấy vẫn luôn là còn vẹn, nhưng mà khi mà mình xác minh chữ ký số ấy thì nó sẽ thế này. Đây thì cũng là có demo rồi, Đức Nam này. Đó. Thực ra cái phần mềm này có thể bổ sung thêm, hoặc không được em chỉ cần trình bày mình cái sản phẩm này trên đây cũng được. Còn em muốn kiến thức nó rộng hơn, nhiều hơn thì có thể bổ phần mềm này của anh vào. Ví dụ như là ở đây anh đưa một cái tài liệu tham khảo vào, anh chưa ký số nhá. File đây được chưa? Cái file này này. Đồ án tốt nghiệp, anh kiểm tra chữ ký số này. Nó đừng bao lỗi này, để anh chút lại. Anh đã chạy đâu? Đức Nam 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tạo một cái file, kiểm tra một cái file ok đi, đọc không? File này nó còn không đọc được.
phải như nào thì nó mới đọc được này. Mình phải ký số thì mới đọc được chưa? Kiểm tra trạng thái chữ số. Xem này. Em xem có nó đọc không? Nó không đọc được đấy. Khi mà không chữ ký số ấy, mà mình xác minh mà lỗi luôn rồi. B này em. Đây, đưa vào cái file tài liệu tham khảo. Bạn Đức Nam. Đây, nó không. File PDF. Thường những cái file mà không ký số thì như nó không đọc được ấy. Trường hợp trước đây là làm cho bạn này là cái trường hợp là file đã ký số rồi. Đây là một cái phần mềm thêm thôi, phần mềm mà anh trình bày thêm thôi. Còn trong cái phần sản phẩm đề tài đoán thì em hôm qua anh gửi cái phần tài liệu hướng dẫn ấy, thì để em hiểu cái việc mà kiểm tra chữ ký số, được chưa? Còn trong cái phần đề tài của em thì mình chỉ triển khai trên cái phần này là anh thấy ok rồi. Còn nếu mà cần triển khai thêm một cái phần mềm riêng ấy, nhưng mà cái phần mềm đấy thì em là thấy nội dung thì nó lại là một ngữ lập trình khác và nó là một phần mềm khác, được chưa? Vâng. Còn nếu mà không ký số thì bình thường thôi. Không ký số thì ví dụ như là anh A gửi tài liệu số 1 cho anh C mà không ký số thì khi mà bị thay đổi thì sẽ không kiểm tra được trạng thái chữ ký số, đúng không? Đó, thế thôi. Là ví dụ không biết dữ liệu là bị thay đổi hay chưa. Ví dụ nội dung thông tin là ví dụ là chuyển khoản 5 triệu nhưng mà ông hacker ông đã ghi thêm con số không là chuyển khoản 50 triệu thì ông C ông nữa lại cứ chuyển khoản 50 triệu cho ông A và thay đổi số khoản thành hacker thôi. Còn nếu mà tài liệu mà đã bị thay đổi thì người ta sẽ biết là cái tài liệu này nó không còn toàn vẹn nữa rồi, được chưa? Đấy thì người ta cần phải kiểm nghiệm là cái tính toàn vẹn của dữ liệu hay không, được chưa? Đó thì trên đây là toàn bộ cái phần thực nghiệm anh triển khai. Nếu mà thầy giáo yêu cầu ngoài file PDF thì mình có thể làm file doc chẳng hạn, đúng không? Cái này thì có thể lên trình bày thêm giáo. Thì giáo lỡ may thì giáo yêu cầu thêm là anh Nam anh trình bày cho tôi thêm về cái ký số ở trên file doc, file XML, rồi file gì nữa, nhiều file lắm, file hình ảnh chẳng hạn, đúng không? Có thậm chí ký số hình ảnh là file PNG, đúng chưa? Nhưng mà thường là như tài liệu tham khảo như trên mạng ký số là thường ký vào những cái văn bản tài liệu, được chưa? Chứ không ai ký vào văn bản ký vào hình ảnh cả, được chưa? Được chưa? Đây là cái nội dung nếu mà thầy giáo yêu cầu làm thêm cũng được và chắc chắn anh sẽ bổ sung thêm chưa? Khá là đơn giản thôi mà, được chưa? Đây là cái nội dung lý thuyết mà mình cần phải học và đọc. Trước mắt là em phải đọc cho anh là cái hệ mật này nó là gì đã, được chưa? Công thức toán học nó là sao? Tại vì mà khi mà em trình bày trọng tâm vào cái hệ mật này thì em phải biết được cái công thức toán học của nó như thế nào, đúng không? Đây, nó nói gì thì nói gì. Anh gửi hết mấy cái trang này cho em nhé. Đây thì anh gửi lại cho đây một chút. Cái gì mà cần lưu ý nhớ anh nốt lại cho em. Ok. Đây. Con Zalo đâu nhỉ? Ok, đây rồi. Đây. Đấy, tập trung vào cho anh là sơ đồ chữ ký số ECSA này, chữ ký số luôn nhớ là khóa điện tử, khóa công khai, được chưa? Rồi trong phần báo cáo có phần này. Tài liệu tham khảo về chương 1, chương 2 thì chắc là các thầy cũng không hỏi đâu. Các bài toán logarit rồi là các thứ thôi. Tập trung nhanh vào thôi thế thôi. Tạm thời bây giờ là nhiệm vụ gì? Anh tắt chia sẻ màn hình và em thực hiện lại cho anh. Được chưa? Bây giờ em phải thực hiện là sao nhỉ? Bây giờ là em sẽ phải làm lại tất cả cái thao tác vừa rồi anh làm. Thì chắc chắn rồi, em demo mà em phải làm lại chứ. Có anh đang anh hướng dẫn cùng em luôn. Rồi bây giờ em chia sẻ màn hình của em đi.
anh thấy màn hình em chưa? Anh nhìn thấy màn hình của em rồi. Giờ em bật cái này lên đúng không ạ? Rồi đợi anh một chút. Ok. Rồi ok, được rồi. Được rồi, anh thấy màn hình em rồi, bây giờ cứ thao tác thôi. Đầu tiên là gì? Mở cho anh driver nào. Em chia sẻ toàn bộ màn hình đi, em đừng chia sẻ cửa sổ lại nào. Anh chẳng nhìn thấy em thao tác gì. Chia sẻ toàn bộ màn hình nhé. Bây giờ đúng không? Em để tiếng Anh em sẽ biết. Được rồi. Anh thấy chưa? Anh thấy rồi, anh thấy rồi. Google Driver đúng không? Rồi vào Google Driver. Đấy. Trên trình duyệt đi. Ở trên Trình duyệt đi. Còn chưa tải Google Driver. Tại máy của em mới cho bạn mượn, em mới lấy về. Cho bạn mượn máy luôn. Lắm về. Dạ, không, thằng bạn ấy nó cạnh nhà em, nó lừa điều gì với em. Không, anh chỉ bảo là nó học công nghệ thông tin là cho bạn mượn máy là cũng hay đấy. Nào vào driver đi. Vào driver. Đây rồi. Rồi đây là tại Google rồi, chứ bây giờ vào cho anh driver của em à. Bấm vào kia bên cạnh dấu phẩy chấm, có cái mấy bên cạnh dấu phẩy chấm bên cạnh avatar của em ấy. Bên góc phải màn hình. Đừng nói là không biết vào driver nhỉ. Đâu bình thường là driver này em hay vào trên văn phòng máy tính của em bật phát là lên luôn. Đây em xuống, em kêu xuống đi. Đây là cái mấy cái nút chấm chấm bên cạnh dấu phẩy ấy. Đấy rồi nhấn vào đấy. Cái từ driver nhé. Rồi ok, vào phần thư mục đi. Vào phần thư mục. Đấy được đề xuất này. Vào phần mới đi, em vào phần mới đi. Tạo một cái thư mục mới. Em đặt một cái tên tiêu đề tùy của em, nhưng mà tên tiếng Việt nhé. Tên tiếng Anh nhé. Ví dụ đang ghi chữ đồ án cho anh. Hoặc là Đức Nam. Rồi ok. Rồi được chưa? Vào phần đồ án rồi, có đồ án rồi đấy. Bấm vào đấy thôi. Rồi bây giờ nhiệm vụ gì? Anh gửi lại trong cái cái là đường link em copy swap anh về nhé. Rồi ok. Để anh chút. Của bạn Nam. Rồi vào đường link này đi. Cảnh báo truy cập này. Tiếp tục. Rồi tải cho anh cái file suộc về. Thứ nhất là file suộc là đồ án tốt nghiệp.inpy. Đâu là cái nào đấy? Đồ án tốt nghiệp.inpy đây. Là cái ở giữa đây, collab đấy. Còn hai cái bên cạnh là tài liệu tham khảo anh demo mà. Em tải cái file đấy về. Xong rồi đưa lên suộc của em đi. Là em có thể copy code từng của anh sang với ông được, tùy. Nếu muốn nhanh thì Đây rồi em tải được. Xong rồi copy vào cái driver của em không? Đúng rồi, tải lên lại driver của em thôi. Đây đồ án tốt nghiệp.inpy đấy, .inpy. Đấy, đúng rồi. Rồi ok, nhấn vào cái nút 3 chấm đi, mở rộng nó ra. Không, em chưa cài collab rồi, mà mở bằng. Kết nối ứng dụng khác. Nhấn cho anh cụm từ collab. Rồi đấy, collaboratory đấy. Rồi bấm vào cái phần đầu tiên. Đấy, cài đặt nói cái là được, cài đặt đi. Rồi nhấn tiếp tục. Ok. Rồi nhấn ok đi. Tắt đi thôi, cài đặt xong rồi mình tắt đi thôi. Rồi bây giờ mở lại cái thằng file của anh. Tắt đấy đi. Ok, mở lại file của anh.
Ok chưa? Thì này nó mới mở được. File của anh hay là file của em hay là mở lại cái file này của em? Mở đang ngay trên cái máy em ấy. Còn bây giờ file của anh thì bây giờ thôi không dùng nữa, được chưa? Bây giờ là chạy trên demo cho máy của em. Được chưa? Bây giờ tài liệu tham khảo thì tí em phải về dùng là được. Được chưa? Rồi ok, bây giờ là để mà chạy được cái file chương trình này thì mình phải cần thực hiện hai cái thao tác. Trước mắt khi mà chạy được là đầu tiên nhấn cho anh cụm từ kết nối. Bên phải màn hình. Kết nối. Tại vì kết nối này nó liên quan tới GPU máy tính luôn, tài nguyên của máy tính luôn. Tùy máy tính của người, cái việc mà mình sử dụng cái này là nó chạy nhanh hay không là phụ thuộc vào phần cứng nhé. Rồi. Sau khi kết nối xong, đó thì có thể thấy RAM màu đĩa đang sử dụng tài nguyên máy tính của em. Việc thứ hai là bây giờ ấn vào cái thư mục file. Là bên tay trái màn hình, bên cạnh cái khóa, bên dưới cái khóa. Cái khóa nhá, cái bên dưới cái khóa. Kéo xuống bên dưới khóa. Đó, cái file bấm vào đấy, tệp. Thế từ driver cho bấm vào. Đấy. Bên cạnh bấm vào đấy. Rồi bây giờ chạy cái file chương trình đấy cho anh. Rồi bấm vào đấy rồi chạy cái chương trình đấy cho anh. Đấy. Rồi bấm vào đi. Chạy. Kết nối tới Google Driver. Này là em chỉ đăng nhập một lần thôi. Xong rồi là những lần khác là không cần nữa đúng không? Thì như mấy lần khác cần đấy. Em hỏi lại cho nó sắc nhưng mà. Rồi ok. Nhiệm vụ cái này là gì? Vào driver để lấy đường dẫn thư mục. Để lấy đường dẫn tại cái tài liệu mà mình cần ký số ấy. Được chưa? Rồi bây giờ thực hiện tuần tự từ trên xuống dưới nào. Đầu tiên là cái gì? Đáng thiếu một bước rất là quan trọng. Em chưa có cài đặt nước kia, bip install ngay bên trên cùng chưa có bấm. Đấy. Bip install đấy, LCDA đây. Em không cài cái này thì mấy cái sao em làm đều vô nghĩa. Chạy máy nhanh, chạy máy em lưu. Tùy từ máy một người thôi. Rồi bây giờ tiếp tục thực hiện tuần tự dưới nào. Cái đấy thì chạy ok rồi, không cần nữa. Những cái nào mình chạy rồi nhập thư viện cần thiết thôi. Đúng không? Chức năng tạo khóa này. Chức năng kiểm tra này. Chức năng đây còn thêm một cái mục là cho anh là chức năng ký, trên đấy là chức năng ký số nhá. Ghi cái mục số 5 cho anh ấy để không có để nhầm lẫn, là chức năng ký số, chức năng kiểm tra nó thành chức năng ký số cho anh. Mục số 5 ấy, bên trên đấy, bên trên. Chức năng đi cho anh là chức năng ký số, chức năng tạo chữ ký, rồi xóa cái từ kiểm tra đi, xóa đi. Rồi bên dưới xóa đi, bên dưới ghi cho anh là chức năng kiểm tra chữ ký số hoặc là chức năng kiểm tra cũng được. Ok chưa? Rồi lại chạy lại nào. Chạy lại đi. Chạy lại cái số 5 đi. Rồi xuống bên dưới. Tiếp tục. Chạy xuống bên dưới. Ví dụ bây giờ anh đang để là Đức Nam đồ án tốt nghiệp, bây giờ không thể thay đổi thành, ví dụ anh em nhắn tin bình thường thôi. Ví dụ như là hello anh nhé. Hello anh, đấy chẳng hạn. Đấy, xong em chạy lại nào. Chạy lại chương trình chứ. Người ta thấy chữ ký số nó khác chưa? Private key, public key nó phải khác, được chưa? Và nhớ cho anh cái cụm từ là SHA256 là cái gì nhá. Có một cái từ SHA256 đấy. Thấy không? Thấy chưa? Cái đấy là cái đấy là lên mạng có anh. Trên mạng có. Anh giải thích luôn. Anh giải thích lại thì nó cũng từ trên mạng không, vì cái này là lý thuyết thuần. Được chưa? Nhưng mà nhớ cho anh thôi, nhớ cho anh là ví dụ thầy giáo của anh là anh Nam mà anh cho tôi biết là cái lược đồ chữ ký số này thì sử dụng cái loại mã hóa gì được chưa? Đúng không? Thì em bảo cho anh là em trình bày trong thư thầy là nó sử dụng SHA256. Nhớ nhá, cái lược đồ chữ ký số này anh sử dụng là mã hóa gì, nó sử dụng mã hóa bao nhiêu, ví dụ 128 bit, 64 bit, 256 bit, đúng không? Có rất nhiều loại. Thì em nhớ cho anh cụm từ này, sơ đồ chữ ký số ECDSA sử dụng mã hóa SHA256. Đi liền với nhau nhá, hai thằng này đi liền với nhau đấy. Anh đoán là kiểu gì dễ bị đuổi đó, chưa? Rồi tương tự chạy tiếp đi. Đó, sau khi chạy xong rồi mình làm gì? Đây là cái bước mẫu mình đang thực hiện với một cái tin nhắn nhỏ. Thì mình sẽ quan tâm với private key và public key, đúng không? Bây giờ mình sẽ chạy một cái file lớn hơn. Đúng chưa? Mình chạy một cái file lớn hơn là một cái file PDF, thì mình sẽ gọi thử một cái file từ Google Colab. Xong rồi kết nối, em có thể xóa cái đừng dẫn dướng được, cái này là anh sau khi thực hiện xong đấy, cái này có thể không chạm được. Cái này là kết nối tới Google Driver thôi, đúng không? Em có thể xóa đi hoặc để cũng được, không cần chạy, tùy. Xóa nguyên cả cái dòng đi đúng. Xóa nguyên nó có cái nữa đây, xóa luôn trực tiếp luôn đấy, ok. Thấy chưa? Đó, nó ok chưa? Bây giờ là cái path file là lấy gì? Cái bypass lấy đường dẫn, đúng không? Bây giờ đường dẫn của em với anh là khác nhau hoàn toàn rồi.
Nhưng mà em làm có tài liệu cần ký số chưa? Bây giờ mình tải cái tài liệu ký số đấy lên. Lấy một file PDF đúng không anh? Nhưng mà tải lên thì phải nhấn vào phần đồ án nhé, nhấn vào phần driver đồ án đi. Đấy, bây giờ tải một file lên bất kỳ, em thích tải file nào em lên cũng được, nhưng mà dưới dạng PDF nhá. Còn file doc hay file Excel thì anh chưa có bổ sung đây đâu, nếu cần thì mình sẽ bổ sung thôi. Em lại mới xóa hết tất cả các file của em đi rồi. Thì tải lại cái tài liệu tham khảo mà anh gửi driver của anh ấy. Còn nếu em có thể lên mạng tải một cái file về em được, là gì file PDF đâu. Còn lấy file ngay trực tiếp cái file của anh gửi đây. Đấy. Thích cái nào cũng được. Rồi tải lên thôi. Rồi giờ tải lên đây rồi là em phải làm gì nữa này? Rồi sau khi tải xong đó em vào cái thằng collab đi. Vào collab. Không, tải xong rồi bây giờ là cái của anh thì xong rồi, em bây giờ vào collab. Ok, bây giờ là gì? Mình làm mới lại cái thằng driver. Làm mới lại cái thằng driver bên đấy đấy. Nhật đấy. Driver đừng bấm lên một cấp nhá. Đâu em có bấm gì đâu. Nhấn vào driver đi. Chúng mình cuối trừ cái driver đấy. Bây giờ chuột phải vào, làm mới. Rồi, bây giờ số nó ra, bấm số ra rồi. Vào My driver. Bây giờ thấy chữ đồ án chưa? Rồi bấm vào đấy. Số ra, copy đường dẫn đấy vào. Chuột phải. Sao chép đường dẫn. Ok. Rồi, đưa cái đường dẫn đấy vào. Của anh với em hai cái không hoàn toàn khác nhau mà. Và ví dụ em muốn thử hay không, em thử bấm cái đấy chắc chắn là bị lỗi nhá. Cứ thử đi, bấm đi. Bấm luôn đi. Đấy, thấy từ lỗi chưa? Đúng rồi, mày copy lại của em. Đừng copy thiếu kìa. Nó dài phết đấy. Dài quá nên em đọc. Tắt cái thằng collab đi, nhấn dấu X, tắt collab đi, ghi chú phát hành em nhấn dấu X đi. Ghi chú phát hành bên cạnh đấy, tắt đi. Đây. Bấm đi, tắt đi rồi. Ok. Mở nó ra. Sao chấp đường dẫn. Rồi ok, chạy lại anh xem nào. Bây giờ chắc chắn là ok rồi đúng không? Chuẩn chưa? Đây là chức năng mà tạo đường dẫn và đọc file. Xong rồi mình sẽ chỉ chức năng tạo khóa này, chức năng ký và chức năng xác minh. Được chưa? Thấy cụm từ SSA 256 chưa? Nhớ nhá. Ký số là ký mã hóa là SSA 256. Ok chưa? Thấy cụm từ chưa? SSA 256. Trên cũng có, mà dưới đều có hết. Nhớ đó. Xong rồi mình sẽ tạo ký số thôi. Public key, private key, được chưa? Và in ra. Ok chưa? Đó là những cái bước mà em cần phải thao tác và hiểu bản chất của vấn đề. Có một cái lưu ý thì anh cần phải lưu ý lại thế này. Có một cái phần lưu ý thì nó khá là quan trọng cho những cái file lớn, những cái file PDF mình đang dùng, hoặc những cái file doc mà người ta ký số ấy, được chưa? Những cái file đấy thì mình phải chuyển nó thành dạng byte text object, đúng không? Hiểu tại sao mình chuyển thành byte text đúng nhỉ? Đúng rồi, phải chuyển dạng những cái file lớn ấy thì mình phải chuyển nó dưới dạng là byte text object trước khi mình hát ra cái hàm băng của nó, đúng không? Dễ hiểu hơn được không anh? Tại em chưa hiểu. Rồi ok, đây là anh gửi cho cái đoạn code nha. Ví dụ như là khi mà anh hát ra đúng không? Em lại cho anh cái đoạn ngay trên đầu đi. Mơ sinh ngay đoạn trên đầu, lý thuyết căn bản trên đầu, mở ngay trên đầu. Có một cái đoạn là kéo xuống bên dưới một chút nào. Mà có đoạn mà là mơ sinh hát list. Đấy, chức năng tạo cái chữ ký số ấy. Đúng không? Là em thấy cái thằng chức năng tạo cái số nào nhìn một số 7. Đấy đúng cái đó rồi. Em thấy từ mơ sinh hát list .ssa 256 merging unicode detail chưa? Đấy là đối với những cái đoạn tin nhắn thì mình sẽ sử dụng những cái file này. Mình sử dụng cái câu lệnh này tại vì nó đang ở dưới dạng byte text rồi, đúng không? Đây, đó, anh gửi lại thế này. Còn khi mà sử dụng những cái file lớn hơn, được chưa? Sử dụng những file lớn hơn thì em không cần là encode nữa. Những cái file lớn hơn kéo xuống bên dưới em không cần encode, đúng không? Chức năng ký này, đúng không? Thấy chưa? Không có cụm từ encode nữa. Thấy chức năng ký chưa? Trên chức năng ký, chức năng ký merging h library SSA list, đúng không? Không có từ encode rồi, đúng không? Thế hay, đây là khác biệt của hai cái dòng code này chưa? Mở Zalo đi. Thấy cũng hai cái này code khác nhau chỗ nào chưa? Cái encode là cái quan trọng đấy.
Coi là những cái file lớn thì mình không cần phải nữa nữa, hiểu không? Vâng. Đó, được chưa? Đây là một cái khá là quan trọng em cần phải hiểu để là nắm rõ được cái thông tin này. Sử dụng cái hàm này để ký số cho dạng file PDF. Ok chưa? Vâng. Rồi, ok. Đó là cái nội dung mà anh muốn truyền tải tới em trong buổi học ngày hôm nay về cái phần nội dung của phần thực nghiệm này. Thì nó lý thuyết nó rất là nặng, công thức toán học nó rất là nhiều. Và code thì nó khá là nhiều. Cái của em là tập trung về phần code nhá. Còn những các bạn khác thì người ta làm về hệ thống mạng thì người ta sẽ hiểu cái bản chất mạng nó khác, bản chất code nó khác. Được chưa? Vâng. Ừ. Anh ơi, nếu như mà em trình bày cho thầy của em ấy, là em bật cái ở đây lên hay là em trình bày theo kiểu như nào? Nếu mà thầy có giáo vào demo thì bắt buộc phải bật cái này lên chứ. Vâng. Và em phải trình bày này. Và em phải trình bày lại giống như anh trình bày là em phải thực hiện những cái bước gì, làm ra sao, giải thích code cho thầy. Dạ. Hiểu không? Dạ vâng vâng. Đó, nó rất là quan trọng. Đầu tiên là gì? Cài đặt những cái thư viện cần thiết của ECD ra. Ở đây thì anh thử thuyết trình một lần để cho biết nhá. Ví dụ như là em gặp thầy, Em để lại phần chia sẻ màn hình cho anh nhé. không cần đâu, em cứ giữ màn hình đã cũng được. Anh nói qua để em có thể thuyết trình được này, để đúng quy trình này. Cái phần mà ví dụ như là cái quyền đồ án thì không nói nữa, thì nó sẽ tương tự như thế này thôi, nhưng mà phần demo nó trình bày demo này đúng không? Em thưa thầy, cái phần triển khai thực nghiệm của em sẽ được sử dụng ở trên Google Colab, sử dụng với ngôn ngữ Python. Nói đến đâu em mở luôn, em nói xong em mở lên cái thằng này luôn cho anh. Được chưa? Xong rồi em sẽ thực hiện thao tác tuần tự lại. Đầu tiên là nhấn vào cụm từ kết nối này, xong rồi nhấn vào driver này, được chưa? Và bây giờ em giải thích cho anh ví dụ bip. Đầu tiên em sẽ là sử dụng sơ đồ trừ kỹ số ECD ra. Tại vì trong Python nó không có sẵn thư viện này nên em bắt buộc phải cài đặt nó thêm. Là cái cụm từ ngay đầu tiên là bip install ECD ra. Hiểu không? Cái này là một cái dòng lệnh nó chỉ để cài đặt cái thư viện cần thiết để mình sử dụng. Tại vì là thư viện nó không có sẵn. Được chưa? Sau khi em cài đặt xong thì bây giờ em sẽ nhập các thư viện cần thiết vào. Ở đây em sẽ nhập thư viện ECA là sơ đồ cái chữ số, em không nói nữa. Anh không nói nữa. Import hash là gì? Hash là gì? Hàm hash nhá, nhớ đấy. Hàm hash là gì? Đọc qua đi. Được chưa? Hash list là gì? Library đúng không? Là thư viện đúng không? Thư viện là hash đúng không? Nhập các thư viện cần thiết. Xong rồi ở đây sẽ gồm thực hiện những các bước. Thứ nhất là tạo khóa, nhớ tạo khóa này. Đây. 3 bước. Bước 1 tạo khóa. Bước 2 tạo chữ ký số. Bước 3 xác minh chữ ký số. Đó, 3 bước anh có nhắn trên Zalo rất chuẩn chỉ. Thứ nhất, bước 1 em tạo khóa. Ở đây em sẽ tạo cặp khóa riêng tư và công khai sử dụng đường cong elliptic. Chuẩn chưa? Bước thứ hai em sẽ tạo chữ ký số, là tạo chữ ký số từ một thông điệp bằng cách sử dụng khóa riêng tư private key. Bước thứ ba là em chức năng kiểm tra chữ ký số. Ở đây là xác minh sử dụng khóa công khai. Có hai cái đặc biệt nhá, private key và public key ấy. Nhớ lại này, bước 2 này, tạo chữ ký số để tạo một thông điệp từ khóa riêng tư. Thấy cụm từ private key chưa? Còn bước thứ ba là bước chức năng kiểm tra chữ ký số là sử dụng public key. Thấy chưa? Được chưa? Đó là 3 bước. Sau khi em thực hiện xong, đây là cái 3 bước thì bắt đầu em sẽ thực hiện bên dưới. Thứ nhất là tạo khóa private key và public key. Trên nội dung trên này nó trình bày lý thuyết chuyên, còn bây giờ là có ứng dụng thực tiễn nhỏ, là một đoạn tin nhắn. Đó, kêu xuống đi. Bây giờ là trình bày về cái việc mà em tạo một cái cặp khóa private key và public key. Ok không? Thấy chưa? Xong rồi em sẽ tạo một cái đoạn tin nhắn. Đúng rồi, đấy, tạo key cho EDC ra đấy, thấy chưa? Private key và public key ở bên trên đi. Rồi, ok, chuẩn không ạ? Đúng theo lý thuyết nhá, cứ nhìn lý thuyết mà đọc lại, cứ thuộc đầu lý thuyết là ok cho anh. Mà có 6 dòng mà không thuộc được thì anh cũng bó tay đó. Xong rồi em sẽ tạo ra được không? Rồi sau này em sẽ tạo một cái đoạn tin nhắn nhỏ. Ví dụ tạo tin nhắn nhỏ là cái gì đấy tùy em, rồi thầy giáo yêu cầu thay đổi gì tùy thầy. Xong rồi em sẽ ký với gì? Ký với chữ ký số gì? Ký với gì? Khóa gì? Ký với khóa gì? Đúng rồi, khóa với khóa riêng tư, đúng không? Ký với khóa riêng tư, nhớ này, ký với khóa riêng tư, xác minh với khóa công khai. Nhớ rồi nha, ký với khóa riêng tư và xác minh với khóa công khai. Xác minh với public key đúng không? Đúng rồi, nhớ rồi, ký với riêng tư, xác minh với công khai. Được chưa? Đó, xong rồi sau khi mà ký xong và xác minh xong em sẽ đưa ra output, đúng không? Output thì em sẽ xem private key nó là gì, public key nó là gì, xác minh nó là gì, và verify trạng thái của cái việc ký số này nó đúng hay không, là true, đúng không ạ? Đó.
Tương tự ở đây là cái đoạn mà em đang trình bày cho thầy về cái vấn đề mà một đoạn tin nhắn, còn sau đây em sẽ trình bày cho thầy về cái phần gì, một cái file lớn hơn, tương tự như trên xuống dưới. Đầu tiên là thay vì em nhập một cái đường dẫn tin nhắn thì bây giờ em nhập một cái đường dẫn file lớn luôn, hiểu không? Để cho anh nói như thế này chắc là cũng hiểu và ok và thuyết trình lại tốt rồi đúng không? Đấy, nhớ như vậy thôi. Em có còn câu hỏi nào thắc mắc cho anh nữa không nhỉ? Thì được rồi, em cứ để em tìm hiểu rồi nếu như mà cũng có cái gì thắc mắc cần anh hỗ trợ thì em có thể nhắn tin cho anh không? Được rồi, có gì cứ nhắn tin cho anh nhé. Hôm nào thầy hẹn em báo cáo. Thì bây giờ nhưng mà không biết được là cái báo cáo của em là xong chưa? Báo cáo của em thì chút nữa anh gửi lại trước 3 giờ cho nhá. Báo cáo xong rồi anh giờ anh chỉnh lại cho nó đẹp thôi. Đẹp hay không đẹp thì giờ ông gửi đi mà xin phản hồi mà lên báo cáo demo. Dạ vâng, thì em chỉ đợi cái bản báo cáo của anh thôi xong em demo mày. Rồi ok, nói chung là chỉ cần báo cáo là thôi là hẹn thầy demo được đúng không? Đúng rồi. Rồi tranh thủ từ giờ đến lúc mà demo thì học qua lý thuyết đi nhá, cho nó kỹ vào. Cái này nặng lý thuyết đấy và nặng phần code đấy. Rồi thì trên đây là cái buổi họp mà anh muốn hướng dẫn em tới cái phần đọc mã nguồn, chạy chương trình và đưa ra cái phần thực nghiệm của mình. Thì nếu có vấn đề gì thì em cứ nhắn tin lại cho anh.